Em gái Như Yên ly hôn rồi, dắt theo 3 thằng nhóc về nhà mẹ đẻ. Mấy thằng con của nó vì tranh đồ chơi, đẩy con gái tôi té lầu luôn. Đợi tôi đi công tác về nhà, con gái đã bị họ thiêu mất rồi. Chồng tôi bảo tôi rộng lượng chút. Ba mẹ chồng cũng bênh em gái hết mực. Tôi chẳng nói gì hết. Đổ luôn một chai thuốc diệt cỏ vào cơm. Nhìn cả nhà tắt thở hết. Tôi mới nhắm mắt, rồi tỉnh lại lần nữa. Em gái Như Yên đang mếu máu xin ở nhờ. Thằng chồng tệ bạc đánh đập em. Ngày tháng khổ quá nên em mới ly hôn. Em không nỡ xa mấy đứa nhỏ. Tây trắng ra đi cũng phải giữ con bên mình. Nếu không sống lại lần nữa, tôi xin nợ tin thật rồi. Nhưng sự thật thì sao Em nổi? ấy bị chồng bắt của tang ở khách sạn. Chồng ép em ấy tay trắng rời nhà. 3 đứa con cũng chẳng thèm giữ. Mẹ ơi, tìm người tới đòi công bằng đi. Không xong thì đập cho nó một trận cho hả? Mẹ ơi, tụi mình đánh không lại đâu. Nhà bên đó đoàn kết lắm. Lại còn hùng dữ, lỡ mẹ bị thương thì sao? Con biết làm sao đây? Mẹ chồng nghe xong thương đứt ruột. Hùa theo em gái khóc lóc. Rồi cứ chửi chồng cũ của em ấy túi bụi. Tôi tát cho chồng một cái thật kêu. Anh đúng là đồ vô dụng. Em gái mình bị bắt nạt mà không dám bênh. Hắn ta là cái thá gì chứ? Anh không có dao sao? Không biết cầm lên đập người à? Đừng để tôi khinh anh nhé. Hạnh phúc của em gái mà cũng không lo được. Tôi giữ anh để làm gì nữa? Sao dám đánh con trai tôi hả? Cô có tư cách gì mà đánh nó? Tin tôi đánh chết cô không hả? Mấy người chỉ biết bắt nạt người nhà. Em gái tôi chịu bao uất ức thế kia. Không đi đòi công bằng mà quay ra bắt nạt tôi là sao? Mẹ chồng lườm tôi một phát, rồi kéo chồng tôi ngồi cạnh em gái. Tôi nhắn tin cho mẹ ruột. Nhờ mẹ đi mẫu rào đón con gái tôi. Tôi sẽ qua sau một chút. Cất điện thoại vào túi xong. Tôi cười tươi rói bước tới gần họ. Em gái Như Yên vẫn còn mếu máo. 3 thằng nhóc con cũng khóc theo mẹ nó. Sau màn kích động của tôi vừa nãy, ba mẹ chồng với chồng tôi cùng phe, đòi đi tìm chồng cũ của em ấy để đòi công bằng. Mẹ ơi, dù sao hắn cũng là cha mấy đứa nhỏ. Con không muốn hắn vào tù đâu. Sau này con trai con còn thi công chức nữa. Như Yên à, mẹ chỉ đi đòi công bằng cho con thôi. Con là người nhà họ Vương, không phải con chó con mèo nào cũng bắt nạt được. Con đâu có làm gì sai. Sao phải tay trắng ra đi chứ? Còn tiền nuôi 3 đứa nhỏ nữa. Hắn không được thiếu một xu. Chị dâu ơi, em về đây ở đã phiền mọi người lắm rồi. Nếu vì em mà bị thương thì em sẽ áy náy lắm luôn. Như Yên à, con nói gì kỳ vậy? Cả nhà mình là một mà. Nếu không đòi công bằng cho con, mẹ chẳng còn mặt mũi sống nữa đâu. Em gái yên tâm đi, anh chắc chắn sẽ giúp em mà. Dù em có làm gì đi nữa, anh vẫn đứng về phía em. Như Yên này, con tính xem tài sản chia đều là bao nhiêu tiền nào. Tiền nuôi 3 đứa nhỏ, bắt nó trả một lần thì hết bao nhiêu nữa. Giờ là lúc nào rồi, mà còn lo chuyện tiền bạc nữa. Ba mẹ chồng gọi điện rủ thêm người. Tôi lén nhét con dao trái cây vào túi. Cùng bình xịt chống sói nữa. Hôm nay trận này phải đánh thôi. Chẳng bao lâu sau, hơn 20 người tụ tập dưới lầu. Chúng tôi lái 6 chiếc xe phòng tới đó. 3 đứa nhóc cũng theo cùng luôn. Hơn 1 tiếng sau, chúng tôi tới nơi. Xông thẳng vào nhà luôn. Chồng cũ của Như Yên nhìn đám đông ùn ùn kéo đến. Trừng mắt nhìn nó, Như Yên. Ý cô là sao đây hả? Muốn tôi kể hết lý do ly hôn cụ thể cho cả đám này nghe luôn sao? Coi nhà họ Vương này chết hết rồi à? Anh dám bắt nạt em gái tôi, còn ép nó tay trắng ra đi với 3 đứa nhỏ. Anh nghĩ nhà họ Vương dễ ăn hiếp vậy hả? Hôm nay không cho lời giải thích rõ ràng, chúng tôi đập tan nhà anh luôn. Ba ơi, tụi con muốn đi học. Bà giúp tụi con đi. Thằng Tạ Quảng Khôn, hôm nay anh đưa em tới 80 vạn. Không thì đừng trách chúng tôi. Anh tự nói xem sao tôi đánh anh đi.
Có cần tôi lôi ảnh ra cho xem không? Đưa họ hàng nhà anh chiêm ngưỡng luôn. Mặt Như Yên đỏ bừng lên ngay tức thì. Nó nắm tay tôi kéo lại. Mắt long lanh như đầy bóng bay. Anh vừa thừa nhận trước mọi người là đánh tôi rồi nhé. Anh thì chỉnh sửa được mà. Chúng tôi đâu có tin. Đúng đúng, giờ phải đưa tôi 100 vạn. Không thì tôi kiện anh bạo hành gia đình. Như Yên, cô muốn chết hả? Dám đứng giữa đám đông hăm dọa anh tôi sao nổi. Muốn bắt nạt anh ấy. Hỏi đám nhà họ Vương này có chịu không đã. Ba mẹ chồng chen lên đứng đầu hàng. Họ chửi bới om sòm. Nghe mà muốn đỏ cả mặt. Mặt Tạ Quảng Khôn càng lúc càng tối. Hắn bắt đầu gọi điện rủ thêm người. Như Yên lại bắt đầu run. Nó định chuồn ra sau. Nhưng xung quanh bị người chặn kín mít. Như Yên, con đừng lo. Có cả đám người nhà mình đây. Chắc chắn đòi được vài chục vạn về cho con. Mắt Như Yên sáng rực lên ngay. Nó cắn răng quyết tâm. Cắn răng chịu đựng. Bắt đầu kể lể Tạ Quảng Khôn đánh đập nó ra sao. Ba đứa nhóc con, cật đầu lia lịa làm chứng. Đám người phía sau càng kích động hơn. Vì tôi buột miệng nói một câu. Nếu đòi được tiền về, tôi sẽ trích chút ra cảm ơn mọi người. Mẹ chồng lườm tôi một phát, nhưng cũng chẳng phản đối. Dù sao giờ cũng cần người hỗ trợ mà. Chẳng bao lâu sau, đám người Tạ Quảng Khôn gọi tới cũng đến nơi. Hai bên chửi nhau ầm ĩ, nhưng chẳng ai dám đánh trước. Tạ Quảng Khôn lôi điện thoại ra, bật video hôm bắt của tang ở khách sạn lên. Tạ Quảng Khôn, anh dám chỉnh ai đổi mặt hả? Người trong đó đâu phải tôi đâu. Anh muốn bôi nhọ danh dự tôi à? Tôi đánh chết anh luôn. Như Yên cầm cây gậy lao tới đập Tạ Quảng Khôn. Tôi khéo léo đưa chân ra. Tay còn đẩy nhẹ nó một cái. Như Yên loạng choạng ngã nhào. Đổ sụp lên người Tạ Quảng Khôn. Cây gậy tiện thể đập trúng đầu hắn luôn. Anh còn là đàn ông không hả? Nhanh đi cứu em Như Yên đi chứ. Tôi đẩy tay một cái. Trông tôi lao người tới trước. Va phải cả đám người. Cây gậy trong tay lại đập trúng hai người nữa. Cả đám loạn xạ hết lên. Mọi người lao vào đánh nhau túi bụi. Tôi lặng lẽ lùi ra sau. Đúng lúc định chuồn thì bị mẹ chồng phát hiện. Vương Tiểu Mao, đứng lại ngay cho tôi. Cô mà dám chạy, về nhà tôi đánh chết cô luôn. Tiếng hét của mẹ chồng làm cả đám chú ý. Hai thằng to con tiến về phía tôi. Thấy tình hình của tôi, mẹ chồng cười khoái chí, rồi quay ra đánh nhau túi bụi với một bà cô. Tôi lôi bình xịt chống sói trong túi ra. Nhân lúc hai thằng kia không để ý, xịt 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 một trận. Xịt xong là tôi chạy luôn, chẳng ở lại thêm giây nào. Ra khỏi sân nhà, tôi lập tức gọi báo cảnh sát ngay. Trước khi đi tôi còn quay video lại. Phòng khi tụi nó chối, đây là bằng chứng. Tôi lên xe phóng về nhà mẹ đẻ. Tôi lái xe về hướng nhà mẹ ruột. Chạy được hơn chục phút thì chồng tôi, Vương Tư Thông, gọi điện tới. Vương Hướng Mang, có phải em báo cảnh sát không hả? Ồ, các chú cảnh sát hành động nhanh thật đấy. Đánh nhau là sai mà. Anh báo cảnh sát không phải bình thường sao? Ai cho em báo cảnh sát hả? Anh không biết sao nổi. Em thay đổi luật chơi rồi. Em đang ở đâu đấy? Quay về ngay cho anh còn chuyện quan trọng. Thì em không về đâu. Mấy người nhớ ngoan ngoãn xin lỗi đi nha. Dù gì đánh nhau cũng là sai mà. Tôi cười hí hửng bảo, đáng đời lắm. Rồi cúp máy cái rục luôn. Nửa tiếng sau, tôi gặp được bé Tiêm Tiêm. Con bé chớp đôi mắt to tròn nhìn tôi. Mẹ ơi, con nhớ mẹ lắm luôn. Tiêm Tiêm ngoan, mẹ cũng nhớ con lắm. Nhớ lắm, nhớ lắm, nhớ lắm luôn. Tôi hôn chụt chụt lên mặt con bé không ngừng. Cảm giác mất rồi có lại ấy. Chỉ muốn ôm con thật chặt vào lòng. Đêm đó tôi kéo hết nhà họ Vương vào danh sách đen luôn. Ôm bé Tiêm Tiêm ngủ ngon lành. Sáng hôm sau, sớm tinh mơ, mẹ chồng kéo tới nhà. Tôi để bé Tiêm Tiêm trong phòng ngủ. Dặn con bé đừng ra ngoài. Vương Tiểu Manh, cô bị điên hả? Hôm nay cô phải cho tôi một lời giải thích. Không thì tôi cho cô biết tay. Cái gì cơ chứ?
Sao cảnh sát lại bắt con trai tôi vậy? Như Yên đúng là mặt dày quá trời. Còn cô thì sao? Càng mặt dày hơn. Muốn giải thích thì ly hôn đi. Ly hôn ngay tức khắc. Phải cắt đứt với cái nhà mặt dày này. Cho rõ ràng hẳn hoi. Cô độc ác tận xương thế này. Nhà họ Vương chúng tôi cũng chẳng cần cô đâu. Để con trai tôi bị giam. Con gái tôi vào viện. Con phải bồi thường một đống tiền. Cô đúng là sao chổi. Cô sống không yên đâu. Trời cao có mắt mà. Đây là cái giá tụi họ đáng nhận, đáng đời lắm. Mẹ chồng tức đến đỏ cả mắt. Giơ tay định tát tôi một cái. Ba tôi đưa tay ra chặn lại. Mẹ tôi thì vung tay tát ngược lại một phát thật kêu.